Spider-Man hay người hàng xóm thân thiện chắc hẳn đã trở thành một cái tên gắn bó với khán giả của mọi lứa tuổi. Và đặc biệt, khi khoanh vùng thời gian về những năm gần đây, thì những sản phẩm về tràng nhện đã và đang trở thành những món ăn hảo hạng được khán giả đại chúng đón nhận một cách nồng nhiệt. Điển hình trong số đó là những bộ phim chiếu rạp của MCU, loạt phim hoạt hình bom tấn về vũ trụ Spider-Verse gây nên cơn sốt suốt mấy tháng gần đây. Và chúng ta không thể không nhắc đến phần game Spider-Man mới của Insomniac, hiện vẫn đang là một trong những chủ đề được bàn luận sôi nổi nhất trong làng game hiện tại. Vậy thì hôm nay, để gửi lời chúc mừng tới sự thành công của những tựa game Spider-Man trong thời gian gần đây, và đặc biệt là nhân dịp phần game tiếp theo của Insomniac chuẩn bị ra mắt, chúng ta hãy cùng điểm lại những mốc thăng trầm trong lịch sử phát triển về người hàng xóm thân thiện khi anh du hành trong thế giới trò chơi điện tử nhé. Và đêm đã đến, hãy cùng đu tơ nào! Tại thời điểm hơn 40 năm về trước, vào năm 1982, tựa game Spider-Man đầu tiên chính thức ra mắt trên hệ máy Atari 2600. Đây đồng thời cũng là tựa game đầu tiên được phát triển dựa trên các nhân vật truyện tranh nhà Marvel, được sản xuất bởi Parker Brothers, game nói về cuộc chiến giữa Spider-Man và tên ác nhân Green Goblin. Nhiệm vụ chính trong game là leo lên nóc những tòa nhà để ngăn chặn tên ác nhân này. Spider-Man chỉ có thể dùng tơ để di chuyển theo chiều dọc hoặc đường chéo. Chúng ta có một thanh ngang hiển thị số tơ, đồng thời có tác dụng như một đồng hồ đếm ngược. Khi thanh chỉ số này về ngưỡng 0, người nhện sẽ rơi xuống và mất một mạng. Chỉ số này sẽ tăng lên mỗi khi người chơi hạ được địch hay phá những quả bom xuyên suốt quá trình chơi. Phóng viên Matt Jost của tạp chí Electronic Fun with Computers and Games đã đánh giá game với số điểm 3/4. Ông cho rằng Spider-Man 82 là biến thể của một game arcade sản xuất năm 1980 có tên Crazy Climber. Tuy nhiên, nó lại là một dị bản khá hay khi bổ sung tính năng bắn và đu tơ. Đồng thời, ông gọi đây là một trò chơi hấp dẫn với đầy thử thách và có đồ họa chấp nhận được. Tuy có gameplay đơn giản như vậy, nhưng đây lại là dấu mốc lớn trong quá trình phát triển của các tựa game Spider-Man sau này. 2 năm sau, một tựa game mới về chàng người nhện tiếp tục ra mắt mang tên Questbrook featuring Spider-Man, được sản xuất bởi Adventure International. Game được phát hành dưới dạng bộ 3. Hai game còn lại nói về Hulk và hai thành viên của Fantastic Four là Human Torch và The Thing. Questbrook Spider-Man mang thể loại graphic adventure, là một dạng của game phiêu lưu. Trong game, người chơi sẽ di chuyển và hành động bằng cách gõ mã lệnh, để từ đó khám phá cốt truyện cũng như giải những câu đố của game. Sau đó, nhà phát triển cũng có ý định sản xuất một game về lực lượng X-Men, nhưng dự án này đã bị hủy bỏ khi hãng đã phá sản không lâu sau đó. Một tựa game về Spidey và Captain America đã được ra mắt, mang trong mình lối chơi side-scrolling beat'em up mà rất nhiều tựa game hồi đó từng áp dụng. Tuy bị giới phê bình đánh giá thấp do hệ thống combat nhàm chán, nhưng đồ họa ưa nhìn của game đã phần nào bù đắp lại khiếm khuyết này. Trước khi bước sang thập kỷ tiếp theo, chàng nhện nhọ cũng đã chốt sổ với một cameo nho nhỏ trong tựa game The Revenge of Shinobi của hãng Sega. Anh chàng đã xuất hiện với vai trò là boss trong màn chơi thứ 6 của game. Và các bạn có biết con boss thứ 2 trong game là ai không? Yep, đó chính là Batman, nhưng tạo hình lại có phần giống với Man-Bat hơn. Về sau, khi giấy phép hợp tác giữa Sega và Marvel kết thúc, thì hình ảnh bộ quần áo đỏ xanh quen thuộc của Spidey cũng đã được chuyển thành màu hồng nhìn khá là ngộ nghĩnh đáng yêu. Bước sang thập niên tiếp theo, ngay trong năm 1990, đã liên tiếp xuất hiện 3 tựa game về Spider-Man. Chúng ta có hai phiên bản The Amazing Spider-Man, một bản dành cho những chiếc máy tính gia đình như Atari ST hoặc Amstrad CPC. Bản còn lại là phiên bản trắng đen trên chiếc máy cầm tay Nintendo Game Boy. Tiếp đến là tựa game Spider-Man vs Kingpin trên hệ máy Sega Master System. 3 tựa game kể trên đều không gây được tiếng vang lớn. Phải chờ đến năm sau, khi bản port Spider-Man vs The Kingpin được ra mắt trên hệ máy Sega Genesis, nó đã thực sự trở thành một cú hit. Game có một cốt truyện rõ ràng và thú vị, đồng thời một phản diện như Kingpin cũng đã hoàn thành tốt vai trò của mình. Sang đến phiên bản trong máy Sega CD, game đã được nâng cấp đáng kể, tiết tấu nhanh và mượt hơn, bổ sung thêm màn chơi và đòn thế trong combat. Đặc biệt, họ đã thêm vào những cutscene hoạt hình đi kèm giọng lồng tiếng để người chơi có thể trải nghiệm một cách thú vị hơn. Vào những năm tiếp theo, chúng ta có vô vàn tựa game lớn nhỏ khác nhau kể về cuộc hành trình của người hàng xóm thân thiện. Trong số đó, có thể kể đến cuộc giải cứu các dị nhân X-Men, pha đối đầu với chủng ký sinh Symbiote, màn hợp tác với các anh hùng và phản anh hùng khác như Hawkeye, Namor, Black Cat. Đặc biệt là phần game Spider-Man The Animated Series dựa trên series hoạt hình nổi tiếng cùng tên vào thời điểm đó. Đa số những tựa game kể trên đều có chất lượng ở mức chấp nhận được, không quá xuất sắc nhưng cũng đủ để đáp ứng nhu cầu được đóng vai và phiêu lưu cùng Spidey vào thời điểm đó. Cuối những năm 90, đánh dấu sự ra mắt của series đối kháng mang tên Marvel vs Capcom. Game là tập hợp của những siêu anh hùng nhà Marvel, trong đó có Spidey của chúng ta,
và những nhân vật cộm cán của nhà Capcom. Đồng thời, Spidey cũng là lựa chọn không tồi chút nào với khả năng combo đòn đánh kết hợp cùng tốc độ cao. Change? Yeah. Big change. Bước dần sang thiên niên kỷ mới, chúng ta đã chứng kiến sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ và ngành công nghiệp game béo bở cũng không nằm ngoài sự phát triển đó. Công nghệ đồ họa 3D dần được các hãng game sử dụng nhiều hơn trong sản phẩm của họ. Trong năm 2000, Neversoft đã cho ra mắt một tựa game hoàn toàn mới về Spider-Man. Trước đó một năm, hãng game này đã hoàn thiện tựa game Tony Hawk's Pro Skater với nền đồ họa 3D, tận dụng sức mạnh của những cỗ máy console thế hệ mới của thời đó như PS1, Nintendo 64. Công nghệ đồ họa này đồng thời cũng được áp dụng trên tựa game Spider-Man của họ, và đó chính là chuyến phiêu lưu đầu tiên của chàng nhện trong môi trường 3D. Đồng thời đây cũng là game 3D đầu tiên của nhà phát hành Activision. Trong game, người chơi có thể đu tơ khám phá môi trường xung quanh. Bên cạnh việc sở hữu một cốt truyện thú vị, game cũng được nâng tầm bởi dàn diễn viên lồng tiếng kỳ cựu và tâm huyết. Đặc biệt ngài Stan Lee, cha đẻ của Spider-Man, cũng đóng vai trò là người dẫn chuyện trong game. Những màn đấu boss cũng được xây dựng rất tốt, tạo cảm giác mới lạ cho người chơi. Ngoài ra, tựa game cho phép người chơi thay đổi trang phục của người nhện, một tính năng mà sau này được rất nhiều game siêu anh hùng khác học theo và áp dụng. Tất nhiên là Spider-Man 2000 vẫn vướng phải những giới hạn công nghệ thời bấy giờ. Việc xây dựng một thế giới chi tiết không thể song hành cùng với hiệu năng ổn định. Vì thế mà xuyên suốt game, những lớp sương mù luôn xuất hiện dày đặc bên dưới thành phố. Tuy vậy, điều đó cũng không thể ngăn cản việc game trở thành một cơn sốt, khi giới phê bình và người hâm mộ đều dành rất nhiều những lời có cánh cho Spider-Man 2000 vì sự mới lạ mà tựa game đã mang đến. Game đã thành công vang dội, và Neversoft cũng không bỏ qua cơ hội dùng hình ảnh của Spidey để quảng bá cho phần 2 của tựa game Tony Hawk. Đáng buồn thay, đây cũng là lần cuối cùng mà Neversoft đụng tay đến những sản phẩm của chàng nhện. Khi một năm sau đó, việc phát triển phần game tiếp theo mang tên Spider-Man 2 Enter Electro đã bị chuyển giao cho Vicarious Vision, một studio từng đảm nhiệm phiên bản Spider-Man trên Game Boy. Về cơ bản thì phần game này gần như giống với phiên bản tiền nhiệm từ đồ họa đến gameplay. Cải tiến mới nhất chính là việc loại bỏ lớp sương mù, lộ ra một thành phố lộng lẫy bên dưới. Các siêu anh hùng nổi tiếng khác của Marvel cũng có cơ hội xuất hiện như X-Men, Captain America và Thor. Tuy nhiên tựa game lần này đã không được đánh giá cao như phiên bản đầu, điểm số ở mức trung bình khá, đồng thời vấp phải những ý kiến trái chiều. Một năm tiếp theo, khi bộ phim kinh điển do Sam Raimi đạo diễn cùng sự góp mặt của Tobey Maguire đang gây sốt tại thị trường điện ảnh lúc đó, thì studio Treyarch cũng đã đứng ra phát triển một tựa game ăn theo có tên Spider-Man The Movie. Tuy game được xây dựng dựa theo bản phim chiếu rạp, nhưng chúng ta có thể thấy một vài sự thay đổi nhất định, như việc xuất hiện nhiều nhân vật phản diện hơn. Phần thú vị nhất chính là việc họ đã mời được 3 diễn viên nổi tiếng trong bộ phim gốc để lồng tiếng trong game: Tobey Maguire vai Spider-Man, Willem Dafoe vai Green Goblin và Bruce Campbell trong vai người dẫn chuyện. Tựa game đã được đón nhận nồng nhiệt với những dấu ấn riêng của nhà phát triển. 2 năm sau, phần phim thứ 2 của đạo diễn Sam Raimi tiếp tục ra mắt và lại một lần nữa chinh phục khán giả trên thế giới. Đồng thời, một bản game ăn theo phim chiếu rạp cũng đã được ra mắt trên các hệ máy console. Tuy nhiên lần này Spider-Man 2 được coi là một bước tiến lớn của dòng game người nhện, khi nội dung game không bị gò bó vào bản điện ảnh nữa. Giờ đây, đội ngũ phát triển đã có thể tự biên tự diễn cốt truyện theo cách của họ, chỉ cần không đi quá xa so với phiên bản gốc. Lấy cảm hứng từ thế giới mở của GTA 3, đội ngũ phát triển đã xây dựng một thành phố New York rộng lớn để người chơi có thể tự do đu dây khám phá xung quanh. Thậm chí, sẽ có những tình huống xảy ra ngẫu nhiên tại một địa điểm bất kỳ, như việc xuất hiện những tên cướp đường hoặc nhiệm vụ lấy lại quả bóng bay cho một cháu bé. Đây cũng là tính năng mà chưa tựa game siêu anh hùng nào từng áp dụng trước đó, và Spider-Man chính là nhân vật thích hợp nhất trong một thế giới mở như vậy. Bên cạnh đó thì cơ chế đu tơ đã được cải thiện đáng kể nhằm tạo cảm giác thú vị cho người chơi khi họ di chuyển trong thành phố. Thay vì bắn tơ búa xua vào khoảng không như những bản game tiền nhiệm, Spider-Man 2 lần này cho phép người chơi ngắm bắn tơ lên những tòa nhà chọc trời của thành phố, giúp trải nghiệm trở nên chân thật và cuốn hút hơn bao giờ hết. Ngoài ra, bạn còn có thể đi giao pizza cùng người nhện nữa đó. Tuy doanh số của game không được cao như bản 2002, thế nhưng game đã giúp định hình lại phong cách đu tơ và cách xây dựng thế giới mở cho siêu anh hùng như người nhện. Và có thể bạn chưa biết, đã từng tồn tại song song một bản port dành cho hệ máy PC, nhưng do một đội ngũ khác thực hiện, dẫn đến việc có quá nhiều điểm khác biệt, nên phần game này đã bị chê tả tơi, vùi dập không thương tiếc. Thậm chí tạp chí PC Gamer còn tặng cho bản game này danh hiệu một trong những bản port cùi bắp nhất. Sang đến năm 2005, Ultimate Spider-Man ra đời dựa theo bộ truyện tranh nổi tiếng cùng tên. Tựa game mang phong cách đồ họa đậm chất comic, những cutscene và hệ thống combat cũng được trau chuốt khá kỹ lưỡng. Dù không quá xuất sắc, nhưng phong cách đồ họa trong game đã trở thành nguồn cảm hứng cho những tựa game sau này như Spider-Man Shattered Dimensions. Phần kết cho trilogy của Sam Raimi, Spider-Man 3
cũng có cho mình một tựa game tương xứng. Và lần này, ngoài những nền tảng quen thuộc, game đã được ra mắt trên hệ máy PS3 và Xbox 360. Tuy nhiên, ngoài phiên bản trên máy DS được đánh giá tốt, đây thực sự là một phiên bản nhẹ nhọ đúng nghĩa, khi nó hứng chịu những lời chỉ trích liên quan đến đồ họa, thời lượng ngắn, không nhiều cải tiến so với phiên bản cũ. Thêm vào đó là cơ chế Quick Time Event tưởng chừng như hài hước, nhưng thật ra lại là hài cốt. Tạm biệt anh Tobey Maguire, giờ chúng ta sẽ đến với tựa game mang cái meme huyền thoại này. Spider-Man Web of Shadows kể về cuộc chiến chống lại sự xâm lăng của chủng ký sinh symbiote. Người nhện sẽ chiến đấu bảo vệ thành phố New York, cùng với sự hỗ trợ của một vài siêu anh hùng khác thuộc nhà Marvel. Tựa game đã đem đến cho người chơi một Spider-Man đen tối và tàn bạo hơn. Có lẽ một phần vì anh chàng cũng đang nắm giữ một con symbiote trong người. Nhưng cũng vì thế, game đem đến cho người chơi một hệ thống lựa chọn rất thú vị khi phải chọn lựa giữa thân thiện hòa đồng của nhân cách gốc hay thể hiện sự tàn bạo và có phần vô nhân tính khi mặc bộ đồ symbiote. Ngoài ra, cả hai bộ đồ đều có những kỹ năng và sức mạnh riêng biệt để người chơi lựa chọn tùy theo phong cách cá nhân của họ. Bước sang một thập niên mới, thời điểm mà dòng game siêu anh hùng đã thay đổi hoàn toàn cục diện sau thành công của series Arkham từ nhà Rocksteady, Spidey đã trào sân bằng tựa game Spider-Man Shattered Dimensions, lấy chủ đề đa vũ trụ Multiverse, xoay quanh chuyến hành trình của 4 Spider-Man khác nhau: Amazing Spider-Man, Spider-Man Noir, Spider-Man 2099 và Ultimate Spider-Man. Nhiệm vụ của họ là đi tìm và lấy lại những mảnh vỡ của cổ vật mang tên Tablet of Order and Chaos, tạm dịch là phiến đá của quy luật và hỗn mang. Do một sự cố không đáng có, cổ vật này đã bị vỡ thành nhiều mảnh, hiện đang nằm trong tay những tên ác nhân tại chiều không gian tương ứng của chúng. Bộ tứ người nhện cần chiến đấu để giành lấy những mảnh vỡ, từ đó khôi phục lại sự cân bằng cho vũ trụ của họ. Khác với những phần Spider-Man tiền nhiệm, tựa game lần này không có thế giới mở. Thay vào đó, nhà phát triển Binox đã đầu tư một cốt truyện có chiều sâu và đầy sáng tạo. Tựa game đã gặt hái được rất nhiều thành công, đồng thời được cộng đồng người hâm mộ đánh giá là một trong những tựa game về Spider-Man hay nhất của mọi thời đại. Và có thể bạn chưa biết, tựa game là nguồn cảm hứng để Marvel xây dựng bộ truyện tranh Spider-Verse và loạt phim hoạt hình ăn khách cùng tên. Sau thành công từ Shattered Dimensions, Binox cũng đã nhanh chóng triển khai phần tiếp theo mang tên Spider-Man Edge of Time. Phần game lần này chỉ tập trung vào hai nhân vật Amazing Spider-Man và Spider-Man 2099. Mặc dù nhà sản xuất đã cố gắng, nhưng họ đã thất bại trong việc tạo nên đột phá trong phiên bản Edge of Time. Tuy cốt truyện vẫn được đầu tư khá kỹ lưỡng, nhưng gameplay lại có phần nhàm chán, thiếu sự khác biệt giữa các người nhện. Vì thế mà phần game này đã không được đánh giá cao. Vào năm 2012, tựa phim The Amazing Spider-Man với sự góp mặt của Andrew Garfield được ra mắt. Ngay sau đó vài ngày, tựa game ăn theo do Binox phát triển cũng đã có mặt trên thị trường. Lấy bối cảnh sau khi xảy ra sự kiện trên phim vài tháng, Binox đã có không gian tự do hơn để xây dựng cốt truyện, góp phần biến nó trở thành điểm sáng của game. Đồng thời, cơ chế thế giới mở cũng đã quay trở lại, đem đến một trải nghiệm đu tơ đáng nhớ. Ngoài những đặc điểm kể trên, những hạng mục còn lại đều ở mức trung bình khá. Nhìn chung, có thể nói game đã khá thành công dưới vai trò của một tựa game ăn theo phim. Tuy nhiên, 2 năm sau, phiên bản The Amazing Spider-Man 2 do Binox đảm nhiệm lại không thể tiếp tục nếm trái ngọt trong lần này. Ngay khi ra mắt, game đã nhận những lời chỉ trích về sự nhàm chán trong gameplay. Nhiều lỗi phát sinh, cốt truyện có phần lê thê thiếu hấp dẫn, đồ họa lỗi thời nếu so với những tựa game cùng ra mắt vào thời điểm đó. Và có vẻ như nhà phát triển cũng không có bản quyền khuôn mặt của Andrew Garfield, khi Peter Parker có khuôn mặt hoàn toàn khác trên phim. Và đây cũng là tựa game cuối cùng do Binox làm về Spidey. Và tưởng chừng như các fan nhện sẽ phải chui vào hang chờ đợi giải cổ sau sự cố bom xịt của Amazing Spider-Man 2, thì vào năm 2016, Sony đã bất ngờ hé lộ thông tin về một tựa game do Insomniac phát triển mang tên Marvel Spider-Man. Tựa game này còn được nhiều người gọi với cái tên Spider-Man PS4. Vào ngày 7 tháng 9 năm 2018, tựa game đã chính thức ra mắt trên toàn thế giới và độc quyền trên hệ máy PS4. Ngay lập tức, nó đã tạo nên một cơn sốt vô cùng khủng khiếp khi bán ra 3,3 triệu bản chỉ trong 3 ngày đầu tiên, đã bao gồm những gói bundle đi kèm máy PS4, soán ngôi God of War với 3,1 triệu bản. Phần game lần này đã mang đến cho người chơi một Spider-Man dày dặn kinh nghiệm. Mọi cơ chế trong game như đu tơ, trèo tường và combat đều rất đáng khen ngợi. Cốt truyện và cách xây dựng nhân vật cũng trở thành một điểm mạnh, khi chúng ta được thấy Peter trong rất nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Đặc biệt là giá trị con người mà anh thể hiện trong hình bóng của một siêu anh hùng có sức mạnh lớn lao, đi kèm với một trách nhiệm cũng lớn lao không kém. Giờ đây, Marvel Spider-Man là một trong những game ăn khách nhất thời điểm hiện tại, đồng thời giành lấy danh hiệu game bán chạy nhất trên hệ máy PS4. Tính đến tháng 5 năm 2022, game đã bán được trên 33 triệu bản trên các hệ máy vào thời điểm đó.
thừa thắng xông lên. Một bản game ngoại truyện mang tên Marvel Spider-Man Miles Morales cũng đã ra mắt sau đó 2 năm. Khi những tinh túy từ bản game gốc được tận dụng triệt để, Miles Morales cũng đã gặt hái được những thành công nhất định. Và bây giờ, chúng ta sẽ trở về với hiện tại. Cộng đồng game thủ hiện cũng đang dậy sóng với một tựa game sắp ra mắt vào quý 4 năm nay. Và bạn đã đoán đúng rồi đấy, đó chính là Marvel Spider-Man 2 của nhà Insomniac. Trailer của game hẳn đã đốn tim rất nhiều người bằng sự xuất hiện của bộ suit symbiote, Kraven và tất nhiên không thể không nhắc đến Venom. Chúng ta hãy cùng chờ đến 22 tháng 10 năm nay để được trên tay siêu phẩm của làng game này nhé. Vừa rồi, chúng ta đã điểm qua một lượt về hành trình phát triển của dòng game Spider-Man. Chúng tôi hy vọng rằng video này sẽ giúp bạn có thêm những kiến thức bổ ích và thú vị. Bạn có ấn tượng với tựa game Spider-Man nào nhất? Hãy comment để chúng ta cùng thảo luận về những phần game thú vị của người hàng xóm thân thiện này nhé. Và đây cũng là kết thúc của video. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận phút cuối. Nếu bạn thích video này, hãy like và bấm nút đăng ký để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi ở những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúng tôi là Đêm Chơi Game.